Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong tập review trước, mình cũng đã nói cho các bạn biết Mã Khổ Huyền nói với sư phụ của mình rằng hắn muốn thay bà nội gánh lấy phần nhân quả giữa hai nhà Trần và Mã. Nhưng mà trên đời này, lừa người dễ, lừa mình không khó, chỉ có lừa trời là không thể. Huống hồ, Ly Châu Động Thiên là một nơi mà nhân quả báo ứng mạnh đến nỗi Phật gia thấy là phải chạy xa xa, thậm chí là chạy ra khỏi Bảo Bình Châu để tránh bị dính vào nhân quả phát sinh từ Ly Châu Động Thiên. Như vậy là Mã Khổ Huyền đi xử lý Trần Bình An vì để báo hiếu với bà nội, nhưng chân trước vừa bước ra khỏi nhà thì chân sau có kẻ đến đây ra tay hạ sát bà nội hắn ngay, mà người này lại đúng là thiếu nữ đã bị Mã Khổ Huyền phá đám lúc tu luyện. Nhân quả tuần hoàn rõ ràng như vậy mà còn muốn lừa trời gạt người, cho nên kết luận lại thì chính cháu trai bảo bối đã hại mệnh bà nội của mình. Thêm nữa là Mã Khổ Huyền là người vốn có dương khí vô cùng nồng đậm kể từ khi mới sinh ra, vì vậy chỉ cần hắn đến gần bà nội thì sẽ khiến cho hồn phách âm linh nếu còn sót lại sẽ bị tiêu tán ngay. Lúc đó thì đừng mong đến chuyển thế đầu thai gì cả, giờ thì hắn chỉ có thể phó mặc mọi chuyện cho bà nội mình cho sư phụ mà thôi. Tại nơi thuật pháp bị cấm như này thì một vị kiếm tu binh gia có cảnh giới cao như Dư Thị Vụ cũng khó có thể thi triển bản lĩnh gì. Vậy là nam nhân này phải xin phép để tiên sinh cho mình được gọi thần nhân đến trợ giúp trong việc dò tìm và lưu giữ hồn phách. Đây cũng là một trong các thủ đoạn mấu chốt của binh gia tu sĩ. Thủ đoạn này gọi là thỉnh thần hàng chân. Nhưng kết quả là vị thần nhân được triệu hồi đến đây cũng không thể đem lại kết quả như Mã Khổ Huyền mong muốn. Dư Thị Vụ truyền lại lời nói của vị thần nhân này như sau: bà nội của Mã Khổ Huyền khi còn sống nghiệt chướng quá nhiều, cho nên âm đức đã chẳng còn lại chút gì, hồn phách đã mục nát, không kém gì thân hình. Cho nên một khi vong mạng thì mệnh hồn đã mỏng manh, cộng thêm nơi đây đặc thù, cực kỳ kháng cự quỷ mị âm vật. Vì vậy, có thể nói bà nội Mã Khổ Huyền đã hồn phi phách tán rồi. Mà việc báo thù không để qua đêm chính là phong cách hành sự của Mã Khổ Huyền. Hắn đã nhanh chóng tìm được cừu nhân. Bản lĩnh của kẻ này thì mọi người cũng thấy qua trận đánh với Trần Bình An rồi đấy. Hắn nhanh chóng hạ sát toàn bộ nhóm người, chỉ còn để lại thiếu nữ là cháu gái của tướng quân Nam Hải Thiết Kỵ. Mặc dù đây không phải thủ phạm trực tiếp động thủ hạ sát bà nội, nhưng mà kẻ ra tay đã chạy ra khỏi nơi này rồi, cho nên rơi vào tay Mã Khổ Huyền lại chỉ còn có thiếu nữ này. Đúng lúc định dứt điểm kẻ thù thì Mã Khổ Huyền lại nhận ra có một tầm mắt đang hướng về phía mình. Hắn có thể cảm nhận được rằng nếu mình hạ thủ thì sẽ đúng theo ý muốn của kẻ đó. Cho nên hắn đã dừng tay lại. Việc báo thù không thể cứ đơn giản như vậy, bị kiến cắn thì tốt nhất nên đốt toàn bộ tổ kiến mới là hợp tình hợp lý. Vậy là hắn đã tha cho con kiến này một mạng để nó về với tổ của nó. Mà người đang xem toàn bộ chuyện này từ đầu đến cuối chính là quân tử của Quan Hồ Thư Viện, Thôi Minh Hoàng. Đây cũng là lý do vì sao mà có kẻ vi phạm quy củ nơi đây chính là sát hại người dân bản xứ mà vẫn có thể mang theo cơ duyên rời đi. Bởi vì phần áp thắng đại biểu cho Nho gia là Trần Quốc Ngọc Khuê đã bị vị quân tử này lấy đi rồi, cho nên Tề Tĩnh Xuân không còn khả năng quan sát toàn bộ Ly Châu Động Thiên nữa. Rốt cuộc thì người này đang có mưu đồ gì? Tạm truyền cảnh đến tiệm thuốc Dương gia. Lúc này Trần Bình An mà không nên gọi là Lương Bình An nhà chúng ta đã được Ninh cô nương cõng về đây để trị thương rồi. Thế không phải là An Đầu Đất nữa à? An Đầu Đất đã giả vờ ngất để được Ninh Diêu cõng đến đây cơ mà, rõ ràng là quá lươn, nên từ giờ sẽ gọi là Lương Bình An các bạn nhé. Hắn lại còn vụng trộm quan sát thanh ép y đao rồi nhận định kiếm này thoáng nhìn thì còn thấy nhỏ nhắn xinh xắn đáng yêu, nhưng thực chất thì cực kỳ sắc bén, đúng là trái ngược hoàn toàn với chủ nhân của nó. Khá lắm Lương Bình An, chữ thì cái biết cái không, mà tán cái thì học ở đâu ra lắm chiêu thế, tương lai sẽ đi gieo tương tư khắp thiên hạ là cái chắc. Còn trong lúc con lương chúa này đang mê man trong tiệm thuốc của Dương lão đầu thì giữa Ninh Diêu và lão đầu này đã có một cuộc nói chuyện ngắn gọn. Qua đây thì nàng nhận ra được người mở đường cho Trần Bình An tu hành chính là vị lão đầu trước mặt mình. Cho nên dù người này có nói chuyện rất khó nghe đi chăng nữa thì thiếu niên kia vẫn vô cùng tôn kính lão nhân gia. Mà lão đầu này lại có thể biết rất nhiều chuyện nơi quê hương của Ninh Diêu, ngay cả chuyện mỗi một người có tư cách khắc chữ tại tường thành đều là người đã tự tay xử lý một đầu đại yêu phi thăng cảnh tại Man Hoang. Từ vạn năm cho đến nay đã có tổng cộng 18 chữ được khắc trên tường thành rồi. Dương lão đầu còn có thể biết chính xác 18 chữ đó là gì thì điều đó đã gián tiếp chứng minh rằng vị này cực kỳ có lai lịch. Nhưng mà Ninh Diêu thì vẫn rất là Ninh Diêu, nàng vẫn cứ không vừa mắt kiểu nói chuyện như sắt muối vào vết thương người khác của lão nhân này. Cho nên nàng sẽ không mềm giọng chút nào với người này đâu. Nhưng như thế chưa phải là đã xong, khi mà lương chúa tỉnh dậy thì hai người còn bắt lão già đã gần đất xa trời này phải ăn cẩu lương đến can cả bụng ra luôn. Tạm rời xa đôi chim sẻ này, bây giờ hãy cùng mình xem tình hình Phiên Chân Hiệt như thế nào các bạn nhé. Sau khi ăn khổ chịu nhục dưới tay Tề Tĩnh Xuân, kiếm kinh thì nó không đoạt được, cũng không vớt vát được cơ duyên hay bảo vật gì trong lần tới Ly Châu Động Thiên này. Ngoài tổn thọ hơn trăm năm, chốt một bụng nộ hỏa, danh tiếng mất hết, mà mũi còn thê thảm hơn cả miếng rẻ chùi chân, thì còn 3 túi kim tinh đồng tiền phải nộp lại trước khi rời khỏi đây nữa, quả là thua lỗ đến không thể thua lỗ hơn. Nó lại là từng hứa sẽ lấy một tòa Vi Vân Sơn rồi mang về chính Dương Sơn để làm quà sinh nhật cho Đào Nha Đầu.
Đây đúng là có mắt chọn đồ vật để lấy đi quá mà. Phi Vân Sơn ngoài là ngọn núi cao lớn nhất tại Ly Châu Động Thiên ra thì nó còn là nơi cất giữ Thiên Sư Ấn, là một trong 4 bảo vật áp thắng của tòa động thiên này. Khỏi cần giải thích cũng biết là nó có giá trị to lớn đến mức nào. Cho nên, Đại Ly đã có kế hoạch sử dụng ngọn núi này rồi, lại thêm Tề Tịnh Xuân vẫn còn chưa đi bán muối mà nó đã ngang ngược thế rồi, sám hiện ra chân thân để mà gánh núi. Thù cũ hận mới đủ cả, Nê Bồ Tát cũng có 3 phần hỏa khí, huống chi là thánh nhân. Cho nên, để xem vựa già này bao nhiêu ngày ngang ngược thì đến cuối cùng sẽ phải nhận lấy hậu quả như thế nào. Đến đây thì cũng hết tập 17 Kiếm La 3D. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.